sông Tô nước chảy quanh co, cầu Đông sương sớm, quán giò trăng khuya. Mỗi năm vào dịp xuân sang, em về chiều khúc xem làng hội xuân. Đống đa khi để lại đây, bên kia thanh miếu, bên này bộc am. Đền Đô kiến trúc tuyệt vời, Thăng Long đẹp đất, đẹp người ngàn năm. Nhất cao là núi Ba Vì, nhất lịch, nhất sắc, kinh kỳ Thăng Long. Bao giờ lấp ngã ba tranh, để ta gánh đá xây thành cổ loa. Lụa này là lụa cổ đô, chính tông lụa cống các cô ưa dùng. Đồng xanh sông Nhị chạy dài, mây quanh non tản chiếu ngời Thăng Long. Nhong nhong ngựa ông đã về, cắt cỏ bồ đề cho ngựa ông ăn. Long Thành bao quản nắng mưa, cửa ô quan trưởng bây giờ còn đây. Vắng công kén hộ cốm vòng, kén chồng bạch hạc cho lòng an vui. Nhác trông lên chốn kinh đô, kia đền quán thánh, nọ hồ Hoàn Gươm. Làng tôi có lũy tre xanh, có sông Tô lịch uốn quanh xóm làng. Bên bờ vải nhãn hai hàng, dưới sông cá lội từng đàn tung tăng. Gươm kia lỡ để bụi nhòa, sông có Nhị Hà, núi có Tản Viên. Thề kia nỡ để lỡ xuyên, chẳng còn soi mãi vùng sen Tây Hồ. Đất Ngọc Hà tốt tươi phong cảnh, gái Ngọc Hà vừa đạm vừa xinh. Ơi người gánh nước giếng đình, còn chăng hay đã trao tình cho ai? Hỡi cô thắt dài lưng xanh, có về Phú Diễn với anh thì về. Phú Diễn có cây bồ đề, có sông tắm mát, có nghề ăn chơi. Rủ nhau xem cảnh kiếm hồ, xem cầu Thê Húc, xem chùa Ngọc Sơn. Đài Nghiên tháp bút chưa mòn, hỏi ai gây dựng nên non nước này. Sông Tô một dải lượn vòng, ấy nơi liệt sĩ anh hùng giáng sinh. Sông Hồng một khúc uốn quanh, văn nhân tài tử lừng danh trong ngoài. Nước sông Tô vừa trong vừa mát, em ghé thuyền đỗ sát thuyền anh. Dừng chào muốn ngỏ tâm tình, sông bao nhiêu nước thương mình bấy nhiêu. Hỡi cô thắt lưng bao xanh, có về kẻ vẽ với anh thì về. Kẻ vẽ có thói có lề, kẻ vẽ có nhiều nghề đâu hơn. Sông Tô nước chảy trong ngần, con thuyền buồm trắng chạy gần chạy xa. Thon thon hai mũi chèo hoa, lướt đi lướt lại như là bướm bay. Biết nhà cô ở đâu đấy, hỡi trăng Tô lịch, hỡi mây Tây Hồ. Mình đi có nhớ kinh đô, nhớ trăng Tô lịch, nhớ hồ Gươm trong. Ai về thăm huyện Đông Anh, ghé xem phong cảnh Loa Thành Thục Vương. Cổ loa hình ốc khác thường, ngàn năm dấu vết chiến trường còn đây. Ai về Hà Nội ngược nước Hồng Hà, buồm rong ba ngọn vui đà nên vui. Đường về xứ lạng mù xa, có về Hà Nội với ta thì về. Đường về xứ Bắc xa xa, có về Hà Nội với ta thì về. Đường thủy thì tiện thuyền bè, đường bộ
cứ bến Bồ Đề mà sang. Hỡi cô mà thắt bao xanh, có về Kim Lũ với anh thì về. Kim Lũ có hai cây đề, cây cao bóng mát gần kề đôi ta. Thăng Long, Hà Nội đô thành, nước non ai vẽ nên tranh họa đồ. Cố đô rồi lại Tân Đô, nghìn năm văn vật bây giờ vẫn đây. Thanh Trì có bánh cuốn ngon, có Gò Ngũ Nhạc, có con sông Hồng. Thanh Trì cảnh đẹp người đông, có cây sáo trúc bên đồng lúa xanh. Hỡi cô thắt lưng bao xanh, có về Kẻ Bưởi với anh thì về. Làng anh có ruộng tứ bề, có hồ tắm mát, có nghề quay thơ. Gió đưa cành trúc la đà, tiếng chuông trấn vũ canh gà thỏ xương. Mịt mù khói tỏa màn sương, nhịp chày Yên Thái mặt gương Tây Hồ. Hà Nội 36 phố phường, hàng gai, hàng đường, hàng muối trắng tinh. Từ ngày ta phải lòng mình, bác mẹ đi rình đã mấy mươi phen. Làm quen chẳng được nên quen, làm bạn mất bạn ai đền công cho. Khen ai khéo họa dư đồ, giữa nơi thành thị có hồ xanh trong. Ngựa xe vắng khách bụi hồng, một tàu cổ miếu đôi dòng thanh lưu. Trăng soi nước, nước in cầu, bức tranh thiên cổ đượm màu tang thương. Có hoa ánh bóng tà dương, nghìn xưa hung bá đồ vương chốn này. Trên trời có một ông sao, chỗ quang chẳng mọc, mọc vào đám mây. Nước Hồ Tây biết bao giờ cạn, nhị vườn đào biết vạn nào hoa. Đưa nhau một quãng đường xa, hỏi thăm anh Tú có nhà cửa Nam. Chiều chiều ra đứng gành sông, hỏi thăm chú lái thuyền chồng tôi đâu. Chồng em còn ở sông Dâu, buôn chè Mạn Hảo tháng sau chưa về. Kìa ba bốn chiếc thuyền kê, trước về Hà Nội, trước về Vạn Vân. Vạn Vân có bến Thổ Hà, xa nhau chỉ mất cho già mất duyên. Nón này em sắm chợ Dần, dọc ngang thước rưỡi móc khâu năm đường. Nón này chính ở làng Chuông, làng già lập nón Khương Thường bán buôn. Hà Nội thì kết quay tua, có hai con bướm đậu vừa xung quanh. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.